vụ án số 8, ngôi nhà Villiers. Hồ sơ vụ án 008695, ngày lập hồ sơ 24 tháng 9 năm 1995, địa điểm Rainston, Virginia. Đối tượng biệt đội siêu nhiên số 3 của tổ chức 440. Thực thể người đàn ông ở góc phòng hay còn được biết đến là đối tượng 695. Danh sách những người trong đội 3: Robert Dulong, Dane Samuels, Rory Jackson, Ted Avery, Zach Paulson. Nội dung bản báo cáo ban đầu được đưa cho đội 3 như sau. Ở Rainston có một ngôi nhà mà hầu hết mọi người trong khu vực đều biết đến là nơi liên kết với những sự kiện ma ám. Ngôi nhà này được gọi là ngôi nhà Villiers. Những người khi đến gần ngôi nhà đều bị mất tích. Phần lớn những người đã vào nhà đều bị chết hoặc sẽ bị sang chấn nặng. Chúng tôi tin rằng đó thực sự là một nơi liên kết với các hiện tượng siêu nhiên hoặc một thực thể cấp cao đã chọn ngôi nhà ấy làm nơi trú ẩn. Các anh phải điều tra ngôi nhà và tìm ra nguồn gốc thực sự của những hiện tượng này. Các anh có thể tấn công, chống trả nếu các anh cho rằng điều đó là cần thiết. Sau đây là báo cáo về những gì chúng tôi biết lúc đầu. Vào ngày 24 tháng 9 năm 1995, biệt đội 3 đã tiến vào ngôi nhà Villiers. Ngay sau khi họ vào nhà, năng lượng huyền bí đã tăng lên một cách đột biến. Ngôi nhà sau đó đã tự động khóa lại. Biệt đội 1 và biệt đội 4 đã được cử đi nhằm cố gắng vào trong để cứu biệt đội 3, nhưng họ đã không thể tìm được bất kỳ cách nào để vào trong nhà. Cửa ra vào và cửa sổ không thể bị phá hủy ngay cả khi bị bắn. Biệt đội 3 được coi là đã mất tích cho đến khi ngôi nhà bất ngờ được mở ra một tháng sau đó. Đội 1, 2, 4 và 5 đã được cử đi để cứu đội 3. 3 thành viên đã được cứu sống là Robert Dulong, Rory Jackson và Zach Paulson. Thi thể nguyên vẹn của Dane Samuels đã được tìm thấy và một số phần cơ thể của Ted Avery cũng đã được tìm thấy. Robert ở trong tình trạng khá bình thường và có thể được thẩm vấn vài ngày sau khi được giải cứu từ ngôi nhà. Rory đã từ chối hầu hết các nỗ lực giao tiếp và sẽ không được phỏng vấn trong vài tháng. Zach vẫn không thể nói hay giao tiếp được. Tuy nhiên, vài tháng sau khi hồi phục, một số bác sĩ của chúng tôi đã tìm ra cách để có được câu chuyện của anh ấy. Sau đây là bản tóm tắt lời kể của Robert. Tôi đoán tôi sẽ bắt đầu với việc chúng tôi đang trên đường đến ngôi nhà Villiers. Rory và Ted lại làm mấy trò con bò về bộ phim Quái vật không gian. Rory nói rằng anh ấy có linh cảm không tốt về nhiệm vụ lần này. Còn Ted thì hùa theo cùng anh ta rồi họ sẽ kết thúc bằng việc trích dẫn một nửa những thứ từ cái bộ phim chết tiệt đó. Jen thì đang ở một góc nghiên cứu sơ đồ của ngôi nhà, hoặc đọc tóm tắt nhiệm vụ, hoặc thứ gì đó liên quan đến công nghệ. Tôi thực sự cũng không rõ. Dane luôn là người ít nói nhất ở trong nhóm. Zach dành phần lớn thời gian chỉ để nghe nhạc. Lũ nhóc luôn thích những thứ như vậy. Cuối cùng chúng tôi cũng đã đến nơi và tôi đã cho những người trong đội biết bọn họ sẽ tiến vào căn nhà bằng đường nào. Dane và tôi sẽ vào bằng cửa trước. Rory sẽ vào bằng cửa sau, Ted sẽ vào bằng cửa tầng hầm, còn Zach sẽ đi lên cầu thang đến hiên sau của tầng 2 và sẽ vào trong thông qua cửa trên của tầng 2. Tôi ra hiệu và tất cả chúng tôi bắt đầu tiến vào trong nhà. Sau khi bước qua cửa chính, Dane và tôi thấy mình đang ở trong một phòng khách trống rỗng. Nơi này bẩn thỉu. Sàn nhà mục nát, nấm mốc xuất hiện ở một số nơi và thỉnh thoảng chúng tôi còn thấy có những chỗ bị mất ván sàn. Đây đúng nghĩa là một ngôi nhà ma ám kiểu mẫu chết tiệt. Các thành viên đều đã liên lạc qua radio thông báo rằng tất cả các vị trí mà họ đã tiến vào đều an toàn, nên tôi đã cho phép họ thiết lập các thiết bị quét khác nhau. Thiết bị của chúng tôi cũng không đến nỗi tệ. Được rồi, thế này, tôi biết một số người trong các anh làm công tác quản lý doanh nghiệp nên có thể sẽ không quen với những công nghệ của chúng tôi. Vì vậy, hãy để tôi tóm tắt cho các anh hiểu. Tất cả chúng tôi đều chỉ mặc áo giáp chiến thuật thông thường, thứ mà các đội SWAT và một số quân đội sử dụng. Những người siêu nhiên không thực sự sử dụng súng, nhưng được biết là có thể sở hữu hoặc điều khiển những thứ, hoặc những người khác sử dụng vũ khí nhằm tấn công chúng tôi, nên ít nhất trang bị này sẽ giúp cho bọn tôi được bảo vệ khỏi những thứ đó. Súng mà chúng tôi trang bị là súng trường hoặc tiểu liên đã được cải tiến theo nhiều loại khác nhau, tùy thuộc vào từng cá nhân. Tất cả chúng tôi đều là những người lính được huấn luyện bài bản.
và những người cấp cao hơn cho phép chúng tôi được chọn đồ chơi của mình. Dù sao thì tất cả những khẩu súng của chúng tôi đều được cải tiến đặc biệt để có thể bắn được nhiều loại đạn khác nhau, tùy thuộc vào loại thực thể hoặc sinh vật hoặc bất cứ thứ gì chúng tôi đang chiến đấu. Đối đầu với một loại quái vật điện nào đó, bắn nó bằng đạn tử tính rồi đập nó tơi tả. Chúng tôi càng khám phá ra nhiều loại thực thể thì các nhà khoa học sẽ càng cung cấp cho chúng tôi nhiều loại đạn hơn. Chúng tôi có 2 loại máy quét, một loại cầm tay và một loại cố định, có tầm quét xa hơn. Máy quét sẽ phát hiện các chuyển động, thay đổi nhiệt độ, nhiễu loạn xung điện từ, phát hiện hạt P. Nói chung là nó sẽ phát hiện những thay đổi bất thường của môi trường. Rồi, quay lại với câu chuyện. Mọi người trong đội đều đã lắp đặt xong những máy quét xung quanh ngôi nhà. Chúng tôi đang ở thế phòng thủ và thăm dò. Nhưng rồi, tất cả những cánh cửa đột ngột đóng sầm lại. Tôi ra lệnh cho mọi người theo dõi máy quét của họ thật kỹ để xem có phát hiện bất cứ chuyển động nào không, và sau đó tất cả sẽ gặp nhau ở giữa nhà. Đột nhiên máy quét của Dane và của tôi sáng lên dữ dội và mọi thứ xung quanh tối sầm lại. Khi tôi tỉnh dậy, tôi thấy mình đang ở một tòa nhà khác hay gì đó tương tự vậy. Cụ thể, tôi đang ở giữa một hành lang nào đó. Những bức tường thì tồi tàn và xuống cấp, nhưng không giống như trong ngôi nhà Villiers. Những bức tường này làm bằng thép hoặc một loại kim loại nào đó, nhưng đã bị rỉ sét và ăn mòn. Tôi nhìn sang và thấy Dane đang nằm bất tỉnh trên sàn bên cạnh tôi. Lúc đó, tôi nhận ra rằng cả hai chúng tôi đều bị mất trang thiết bị và vũ khí. Tôi không muốn đi quá xa xuống hành lang vì sợ Dane có thể sẽ sớm tỉnh dậy và không thấy tôi ở đâu. Nhưng đồng thời tôi cũng không định ngồi không ở đó, nên tôi đã đi xuống hành lang một đoạn ngắn để xem liệu tôi có thể tìm thấy một cánh cửa nào đó không. Tôi đoán tôi cũng nên đề cập rằng các hành lang được thắp sáng bằng những cây đèn huỳnh quang với độ sáng rất tệ. Dù sao thì tôi đã đi bộ vài phút xuống phần hành lang đó và không bắt gặp bất cứ thứ gì, nên tôi đã quay lại chỗ Dane đang nằm. Anh ấy vẫn đang bất tỉnh, và tôi đã ngồi cạnh anh ấy trong khoảng thời gian mà tôi nghĩ là khoảng vài giờ trước khi anh ấy bắt đầu tỉnh lại. Sự chờ đợi đó cũng không dễ dàng gì với tôi. Nó tĩnh lặng đến chết người, giống như khi ở trong một môi trường không có âm thanh và rồi tai bạn bị ù đi vì chẳng có gì để chúng nghe cả. Ước gì tôi có thể xem video trên kênh đi ngủ trưa để giết thời gian vào lúc đó. Cuối cùng, Dane đã bắt đầu cựa quậy một chút và rồi cũng đã tỉnh dậy hoàn toàn. Tôi hỏi anh ấy còn nhớ được gì trước khi ngất không, và những gì anh ấy nói khá giống với những gì tôi nhớ. Dane sau đó đã nói lên điều mà tôi đã nghĩ từ trước, rằng chúng tôi đã rơi vào bẫy của ngôi nhà và đang ở trong một dạng thử thách nào đó, hoặc đơn giản là bị giữ lại ở đâu đó để sau này bị giết. Dane cũng không loại trừ khả năng rằng chúng tôi có thể đang ở trong một loại ảo giác hay một chiều không gian kỳ lạ nào đó. Anh ấy cực kỳ thông minh nên tôi không tranh cãi gì với các giả thuyết của anh ấy, chỉ đứng đó và để anh ấy cố gắng đi đến kết luận. Cuối cùng, Jan cho rằng nếu chúng tôi tiếp tục tiến về phía trước, chúng tôi sẽ hoặc là gặp một thử thách nào đó, hoặc gặp chính thực thể đối tượng, hoặc có thể phát hiện ra điểm yếu trong bất cứ thứ gì đang giữ chúng tôi ở đây. Sau khi bàn bạc, chúng tôi đi ngược lại với hướng mà tôi đã đi vài giờ trước và đi trong khoảng thời gian chắc tầm 1 giờ mà không có gì xảy ra cả. Lúc đầu, tôi lo rằng chúng tôi đã bị kẹt trong một vòng lặp nào đó, nhưng Dane nói rằng anh ấy đã chọn ra một vài điểm nổi bật có thể nhìn thấy trên tường và chúng tôi vẫn chưa đi qua thêm bất kỳ điểm nào tương tự trong số đó, nên khả năng này đã bị loại bỏ. Chúng tôi thực sự chỉ đơn giản là đang ở trong một hành lang dài như số công thức hóa học hồi cấp 3 vậy. Nhiều giờ nữa trôi qua, vẫn không có gì mới xảy ra cả. Thêm nhiều giờ nữa trôi qua, vẫn chẳng có kết quả gì. Tôi không thể tin là chúng tôi đã không phát điên vì chẳng có điều gì mới xảy ra và còn cả tiếng ù ù cứ vang vọng trong tai chúng tôi nữa. Và khi cuối cùng cũng có điều gì đó xảy ra, nó tệ hơn tôi nghĩ, nhưng thật lòng là tôi đang mong đợi nó. Chúng tôi vẫn đang từ từ rón rén đi xuống hành lang thì đột nhiên những ánh đèn sau lưng chúng tôi bắt đầu tắt phụt.
Đó là một kịch bản của một bộ phim kinh dị rẻ tiền, nhưng nó thực sự đang diễn ra. Dần dần bộ đèn tiếp theo cũng nhấp nháy và tắt đi, từ những bộ đèn ở xa đến những bộ đèn ở gần chúng tôi hơn. Jane và tôi có sự hiểu biết đủ nhiều về phim kinh dị để biết rằng chúng tôi không muốn để cái bóng tối ấy bắt kịp mình, nên chúng tôi đã tăng tốc và bắt đầu chạy bộ. Đúng vậy, là chạy bộ. Tôi thấy cái cách mà anh đang nhìn tôi, nhưng đúng là chúng tôi đã chạy bộ, chỉ đủ nhanh để chúng tôi giữ khoảng cách với cái bóng tối ở đằng sau và từ từ thoát khỏi nó. Việc chúng tôi hoảng sợ và phóng thật nhanh chỉ để khiến mình bị kiệt sức thì có ích gì. Chúng tôi là những người lính được huấn luyện bài bản, chứ không phải là những đám thiếu niên ngốc nghếch chờ để bị bổ vào đầu bằng một nhát dìu. Dù sao, thì kế hoạch đó cũng không hiệu quả lắm với chúng tôi. Bóng tối cũng tăng tốc theo khiến bọn tôi cũng phải chạy nhanh hơn. Bây giờ nó giống như là một cuộc đua để giành lấy sự sống. Không đời nào chúng tôi có thể duy trì việc chạy như vậy trong một thời gian dài. Tôi cho là chúng tôi đã phải chạy trong khoảng 10 đến 15 phút và bóng tối chỉ còn cách chúng tôi tầm vài ánh đèn, nhưng rồi cuối cùng chúng tôi đã nhìn thấy sự giải thoát. Một cánh cửa ở phía bên trái của hành lang. Nó đã rỉ sét giống như mọi thứ khác ở đây, nhưng Dane đã giật tung cánh cửa ra và cả hai chúng tôi ngay lập tức rẽ vào, đóng sầm cánh cửa lại trước khi bất cứ thứ quái quỷ gì ngoài đó có thể bắt được chúng tôi. Chúng tôi dành một chút thời gian để thở và kiểm tra khu vực mà chúng tôi vừa mới vào. Đây là một căn phòng nhỏ, không lớn hơn phòng khách trong căn hộ của tôi. Trần nhà hẳn phải cao khoảng 2m3 hoặc 2m4. Sàn bằng xi măng, những bức tường giờ nhìn giống như được xây bằng bê tông. Nó được sơn màu trắng xỉn với những sọc xanh lục nhạt, khá giống với những căn phòng trong trường học hoặc những phòng trong bệnh viện. Không có thứ gì khác trong đây ngoại trừ một bóng đèn dây tóc treo trên trần nhà. Tôi nhớ mình đã chửi thề trong khoảng 1 phút hoặc lâu hơn, trong khi Dane chỉ ngồi đó phân tích mọi thứ. Anh biết đấy, Dane luôn là một người có tư duy và óc suy luận rất tốt. Không ngạc nhiên nếu sau vài năm nữa, cậu ấy được thăng cấp và được chỉ huy một đội của riêng mình. Thậm chí, Dane đã có thể có một đội của riêng mình nếu anh ấy thể hiện khả năng lãnh đạo của mình tốt hơn một chút. Dane cho rằng tình hình hiện tại của bọn tôi ít ra đã khá hơn phần nào so với khi còn ở hành lang và rằng chúng tôi nên nghỉ ngơi một chút. Tôi không tranh cãi và thực sự đã ngủ gật đi. Tôi thức dậy vì tiếng Dane kêu cứu và thấy anh ta đang cố gắng đóng cánh cửa mà chúng tôi đã bước vào. Cố gắng phá cửa, đẩy vào từ phía bên kia là bóng tối. Có những tua đen hoặc xúc tu hoặc thứ gì đó đang cố gắng để cạy cánh cửa mở ra. Không chần chừ tôi nhảy lên và dồn hết sức lực vào cánh cửa và đã thành công đóng sầm nó lại. Và tôi thề rằng mình đã thấy một số xúc tu bị cắt đứt và rơi xuống sàn, nhưng khi tôi nhìn xuống thì tất cả những gì tôi thấy chỉ là sàn xi măng. Khi sóng gió qua đi, Dane gục xuống dựa vào cửa. Anh ấy trông tệ lắm, nhợt nhạt và sợ hãi. Tôi hỏi anh ấy chuyện gì đã xảy ra kể từ khi tôi ngủ gật. Anh ấy kể cho tôi nghe và tôi thực sự nhớ khá rõ những gì anh ấy nói. Ngay khi anh ngủ, tôi bắt đầu kiểm tra căn phòng kỹ hơn. Tôi đang cố gắng tìm kiếm một manh mối nào đó, có thể là một cánh cửa ẩn nào đấy. Đầu tiên, tôi rà soát toàn bộ sàn nhà và chẳng tìm thấy gì. Sau đó, tôi kiểm tra xung quanh các bức tường để tìm kiếm một số vết sơn bong tróc hoặc một đường nối hay gờ nổi nào đó. Khi tôi đến góc xa nhất của căn phòng, tôi có một cảm giác rất kỳ lạ, gần giống như cảm giác ớn lạnh, sợ hãi. Điều đó khiến tôi quay ngoắt về phía cánh cửa, lúc này đã mở toang. Hành lang bên ngoài hoàn toàn tối đen và thứ duy nhất tôi có thể thấy là hình bóng của một người, hoặc chỉ ít là nó giống người. Tất cả những gì tôi có thể nói đó là hình bóng đó rất to béo. Ngay lập tức tôi chạy đến đóng cửa lại và đó là lúc tôi gọi anh dậy, thưa chỉ huy. Bây giờ tôi thấy anh lại nhìn tôi với vẻ mặt khó tin đó. Để tôi đoán nhé. Anh đang cho rằng việc Dane đột nhiên có cảm giác kỳ lạ rồi quay lại để rồi phát hiện ra mối nguy hiểm nghe có vẻ khá ảo đúng không? Và như đã nói, vì anh là người làm công tác quản lý nên tôi sẽ nói rõ cho anh biết. Trong quá trình đào tạo, chúng tôi được dạy là phải tin tưởng vào bất kỳ cảm giác kỳ lạ nào mà chúng tôi có.
Cơ thể con người sẽ từ chối và phản ứng với những thứ không tự nhiên. Jan có cảm giác như vậy khi thứ đó ở ngưỡng cửa, và nó đã khiến cho anh ấy quay ngoắt lại. Chết tiệt. Tôi cá là cơ thể tôi cũng đang mất bình tĩnh, mặc dù tôi đang ngủ. Tôi ước gì mình có thể nói rằng Dane và tôi đã can đảm và đi ra hành lang đó, đá đít cái thứ quái thai kia và trốn thoát. Nhưng tất nhiên điều đó đã không xảy ra. Ngay sau khi chúng tôi đóng cánh cửa đó lại, bóng đèn bắt đầu nhấp nháy. Tôi nghĩ Dane và tôi đều biết rằng chúng tôi sẽ bị giết nếu chúng tôi còn nán lại trong căn phòng này, nên chúng tôi lại cố gắng phá cánh cửa ra. Thật trớ trêu phải không? Nhưng nó không nhúc nhích một inch nào. Và rồi ánh sáng tắt ngúm và tôi cảm thấy như cơ thể mình bị ném xuống sàn. Tôi không thể cử động, không thể nói, chỉ thấy lạnh ngắt trong bóng tối. Sau một khoảng thời gian không xác định trôi qua, khi tôi vẫn nằm trong bóng tối, thì ánh sáng đã quay trở lại. Ngay lập tức tôi nhận thấy được 3 điều. Thứ nhất, tuy căn phòng đã có ánh sáng trở lại, nhưng độ sáng lại thấp hơn rất nhiều, đến mức làm xuất hiện những khoảng tối ở các góc phòng. Thứ hai, Dane đang nằm cách tôi khoảng 1 mét về bên phải, vẫn còn thở nhưng không cử động gì. Thứ ba, cái này quan trọng này, có một gã đàn ông to lớn đang đứng ở góc phòng. Và đúng là hắn rất béo, giống như lời Dane đã nói, chứ không phải là kiểu cao to vạm vỡ như mấy thằng cha nhà khoa học vẫn luôn làm lố lên. Được rồi, nghe hơi khó tin, nhưng những khoảng tối mà tôi đã nói trước đó giờ giống như đã trở thành một loại sinh vật sống nào đó, vì tôi gần như có thể thấy rằng nó đang thở. Người đàn ông trong góc quay lại đối mặt với chúng tôi, và khi hắn ta bước đến gần hơn, tôi bắt đầu thấy rằng hắn ta có một khuôn mặt gần như không có bất cứ đường nét gì. Đầu hói, 2 vòng tròn hoàn hảo giống như hốc mắt, theo nghĩa đen đó là những vòng tròn hoàn hảo. Mỗi vòng tròn có một chấm đen ở chính giữa. Tôi không thể nhớ được là hắn có mũi hay không. Hắn ta có thể có một cái mũi, hoặc có thể không. Tôi chỉ là không thể nhớ được. Tuy nhiên, tôi nhớ rất rõ về cái miệng của hắn. Hắn nở một nụ cười, và đó là nụ cười khinh bỉ và tự tin nhất mà anh có thể tưởng tượng ra. Như thể hắn ta biết chính xác điều gì sẽ xảy ra tiếp theo, hoặc là hắn biết được bí mật sâu thẳm nào đó của vũ trụ. Tôi nhớ hắn ta có mặc một chiếc áo, loại mà hay mặc ở trong bộ vest hoặc thứ gì đó tương tự, và hắn cũng mặc một chiếc quần Âu, nhưng tôi thực sự mấy không tập trung vào bất cứ thứ gì ngoài cái khuôn mặt đó ra. Hắn ta bước đến chỗ Dan đang nằm và cúi xuống chạm vào người anh ta. Ngay khi tay hắn chạm vào Dan, bóng tối ở các góc phòng lao về phía anh ấy và bắt đầu dồn thẳng xuống 2 hốc mắt và miệng của anh. Dan hơi vùng vẫy, cố gắng kháng cự, nhưng rồi anh ấy nằm bất động hoàn toàn. Đồ béo ngu ngốc đáng nguyền rủa đó. Sau khi đã xử xong Dan, hắn ta chuyển mục tiêu và nhìn sang tôi. Tôi đã sẵn sàng để hắn chạm vào tôi và để bóng tối cuốn tôi đi, hoặc bất cứ điều gì khác, nhưng hắn ta chỉ ở đó, nhìn chằm chằm vào tôi một lúc. Nụ cười của hắn đã biến mất, và đôi mắt nhỏ của hắn ta có phần hơi run lên. Sau đó thì sao? Tôi thực sự cũng chẳng biết. Tôi tỉnh dậy trong cái phòng khách chết tiệt của ngôi nhà. Nằm cạnh là Dan, với Hoffer và cái biệt đội 1 khốn nạn của hắn đang lay chúng tôi dậy. Dan đã chết, còn tôi thì không. Sau đó tôi được cho biết những ai đã sống và chết trong đội của mình, cũng như tình trạng của họ. Rory vẫn đang từ chối giao tiếp với bất kỳ ai, và Jack thì vẫn đang được theo dõi. Tôi biết rằng anh và một số người đàn ông ở đằng sau tấm kính kia cũng đang cố gắng tìm hiểu tình trạng của tôi, và tôi sẽ nói thẳng với anh. Thật sự là nhiệm vụ lần này toàn là mấy chuyện tào lao và nhảm cứt. Tôi buồn vì đã mất đi những đồng đội của mình. Tôi thất vọng vì anh chọn chỉ cử duy nhất đội của tôi vào một nhiệm vụ mà mọi thứ vẫn còn quá mù mịt. Tôi cũng ghét khi nghĩ đến việc chính Hoffer có thể là người đã cứu mạng tôi, đồ khốn nạn. Nhưng anh trả cho chúng tôi nhiều tiền để làm những gì chúng tôi cần làm, và tôi cảm thấy như mình đang ngăn trẻ em hoặc những người vô tội nói chung khỏi những cơn ác mộng này. Tôi có thể không phải là người đàn ông thông minh nhất, nhưng tôi đủ sự già dơ và rõ ràng là anh cho rằng tôi đủ giỏi để làm lãnh đạo. Cho tôi nghỉ 1 tuần hay gì đó, rồi để tôi đào tạo một nhóm lính mới. Và nói với Hoffer là tôi sẽ đến gặp hắn sau. Robert Dulang tiếp tục chỉ huy biệt đội của mình vài tuần sau cuộc thẩm vấn này. Thông tin thêm.
người đàn ông trong góc phòng, hiện được gọi là đối tượng 695, đã bị bắt bằng những cách không được kín đáo cho lắm. Ngôi nhà Villiers đã bị xé toạc khỏi mặt đất và đã được vận chuyển bằng đường hàng không đến căn cứ của tổ chức. Nhiều công dân của Rainston đã phải bị mua chuộc, đe dọa hoặc thậm chí là bắt giữ để thông tin này không lan truyền thêm nữa. Sau đây là bản tóm tắt lời kể của Rory. Đã vài tháng trôi qua kể từ sự cố ấy và tôi vẫn gặp khó khăn khi nói về nó, nhưng tôi tin rằng bây giờ tôi thể chia sẻ câu chuyện về phần nhiệm vụ của mình. Tôi chắc rằng Robert đã tóm tắt tổng quát cho các anh biết về nhiệm vụ, nên tôi sẽ bắt đầu luôn vào thời điểm lúc tôi đã vào trong nhà. Như anh đã biết, tôi được Robert chỉ định tiến vào bằng cửa sau, nên tôi đã làm theo. Tôi mở cửa sau và bước vào nhà. Trước mắt tôi là một căn bếp thực sự rất bẩn. Tôi kiểm tra các góc trong phòng, các lối dẫn vào bếp, những chỗ có thể ẩn núp được. Chẳng có gì. Tôi liên lạc qua radio báo cáo khu vực của mình là an toàn khi vẫn đang lục tung các tủ và tủ lạnh, mặc dù điều đó cũng chả quan trọng vì chúng cũng trống không. Sau đó, Robert ra lệnh thiết lập máy quét và tôi đã làm theo. Tôi thiết lập cái máy quét lớn và rút cái máy quét cầm tay ra. Bất thình lình, máy quét cầm tay của tôi phát hiện thấy thứ gì đó từ một cánh cửa ở xa, và rồi đột nhiên cánh cửa tôi đã vào và các rèm cửa sổ đóng sầm lại. Rob đã đưa ra một số cảnh báo qua radio và tôi bắt đầu đi đến cánh cửa đó, trong khi tôi nghe thấy cái máy quét to kia như muốn nổ tung. Tôi nhớ mình đã cố gắng quay lại để xem xét cái máy đó, tuy nhiên tôi hẳn đã ngất đi. Tôi tỉnh dậy và thấy mình nằm trên một cái cáng trong một bệnh viện đã xuống cấp. Tôi thừa nhận rằng mình đã hơi hoảng loạn và gọi tên những người khác của đội trong, khi lẽ ra tôi nên nằm im và xem xét tình hình xung quanh. Không có ai trả lời tôi và cũng không có gì lao vào phòng để giết tôi, nên tôi đã đứng dậy và rời khỏi phòng. Chứ nếu mà có, thì giờ này tôi đã không ở đây kể chuyện rồi. Ha ha. Lúc này, toàn bộ thiết bị của tôi đều bị mất hết, kể cả khẩu súng của mình, nên tôi cố gắng bám sát vào tường và đi dọc xuống hành lang. Cuối cùng tôi cũng tìm thấy một bản đồ về cái bệnh viện này ở trên tường và tôi đã dùng nó để định hướng. Bệnh viện có 3 phần chính là cánh đông và cánh tây, cùng những phòng cấp cứu nằm ở trung tâm bệnh viện. Tôi ở tầng 2 của cánh tây. Bây giờ tôi đã có góc nhìn bao quát về nơi mình đang ở, nên tôi đã bắt đầu tìm kiếm trong mọi căn phòng ở cánh tây. Ban đầu tôi nghĩ tất cả chúng đều hoàn toàn trống rỗng, ngoại trừ một phòng. Một trong những phòng có chứa một chiếc, giống như mũ của những quý ông ngày xưa, hoặc một loại mũ cổ nào đó. Tôi không nhớ chúng được gọi là gì, nhưng nó nằm ở góc phòng. Đây là tất cả những gì tôi tìm thấy ở cánh tây. Tôi đi đến khu vực trung tâm của bệnh viện và cố gắng thoát ra qua lối vào ở sảnh chính, nhưng cánh cửa không hề nhúc nhích. Tôi đã thử đấm, đá, đẩy, kéo cánh cửa nhưng chẳng có chuyện gì xảy ra. Tôi cảm thấy có dự cảm xấu về dãy phòng cấp cứu, nên tôi đã chọn kiểm tra cánh đông trước. Sau 1 giờ tìm kiếm, lục soát thật kỹ trong các phòng, những gì tôi tìm được giống như ví của bọn sinh viên lúc cuối tháng vậy. Không có gì hết, thế là tôi quay lại sảnh chính gần những phòng cấp cứu. Tôi bước vào hành lang cấp cứu và thấy có khoảng 10 phòng. Tôi kiểm tra 2 phòng đầu tiên, nhưng chẳng thấy gì. Khi tôi quay trở lại hành lang, tôi thấy có một người bước vào một căn phòng ở phía xa. Lúc đó, tôi nghĩ đó có thể là một thành viên nào đấy trong đội 3 yêu quý của mình, nên tôi ngay lập tức đã đi đến căn phòng đó và tiến vào mà không chút do dự. Nếu lúc ấy tôi chậm lại một chút để thực sự suy nghĩ thấu đáo về điều đó, thì tôi sẽ nhận ra khả năng ấy là thấp đến mức nào và tôi sẽ thận trọng hơn. Dù sao thì, khi tôi mở cửa, tôi nhìn thấy hình bóng của ai đó ở góc phòng. Cảm giác rùng rợn trong tôi gần như đạt đến đỉnh điểm vào lúc này. Nhưng nỗi sợ ở một mình ở đây đã thắng thế trong tôi, và tôi đã bước đến chỗ của người đó. Khi tôi đi được khoảng đường, đèn trong phòng vụt tắt trong khoảng 5 hoặc 6 giây. Khi đèn bật sáng trở lại, khung cảnh hiện ra đủ để ám ảnh tôi cho đến ngày tôi chết. Sàn gạch, tường và trần nhà của bệnh viện không còn là những vật liệu xây dựng nữa. Giờ đây, các bức tường được làm bằng thịt với những con mắt và những cái miệng với răng nanh nhọn hoắt. Trần nhà trông như đang thở.
và sàn nhà thì phủ đầy ấu trùng và giòi bọ. Người đàn ông trong góc quay lại và tất nhiên, hắn đéo phải là thành viên trong nhóm của tôi. Lúc đó tôi chợt nhận ra rằng rất có thể tôi đã bị mắc kẹt trong căn phòng khủng khiếp này cùng với chính thực thể mà tôi được cử đến để khống chế. Hắn ta khẽ cười nhẹ với tôi. Thực ra khi nghĩ lại, nó giống một nụ cười nhếch mép thì đúng hơn. Rồi hắn bắt đầu bước về phía tôi. Tôi đã đọc một số phần trong báo cáo của Rob và tôi có thể nói với anh rằng đây chắc chắn là cùng một thứ. Quần áo sang trọng, thân hình khá tròn trịa, béo béo, đôi mắt, thậm chí cả nụ cười nhếch mép đó. Và hắn ta bước tới và nắm lấy vai tôi. Lúc này trần nhà bắt đầu co giật, những cái miệng trên tường bắt đầu cắn và tất cả các con mắt đều nhìn tôi một cách giận dữ. Phần tệ nhất là những con giòi, chúng bắt đầu bò lên chân tôi và tôi không thể di chuyển. Tôi không thể phủi chúng đi. Tôi hoàn toàn bất lực vào thời điểm đó. Tôi nhìn lên và thấy hắn lại đi về phía góc phòng. Tôi nhắm mắt lại khi những con bọ đang dần trèo lên cổ tôi và khi tôi mở mắt ra lần nữa, tôi đã ở trong bếp với những thành viên từ các đội khác xung quanh mình. Có thể đến đây sẽ là một kết thúc có hậu vì tôi chẳng bị sao cả. Nhưng không, làm gì dễ ăn thế. Mỗi đêm kể từ nhiệm vụ ấy, tôi đều gặp ác mộng, trong đó các sự kiện lặp lại. Tôi tin rằng nó muốn khiến tôi không được tham gia vào các đội của tổ chức trong suốt quãng đời còn lại. Ngoài ra, thú thật thì tôi thực sự vẫn không muốn nói về câu chuyện này một chút nào nên có thể tôi đã bỏ qua một số chi tiết mô tả chỉ để kể phần của mình nhanh nhất có thể. Đừng lo, tôi không bỏ sót bất cứ điều gì quan trọng đâu, chỉ là tôi bỏ qua những phần không cần thiết thôi. Bây giờ xin thứ lỗi, tôi đã kể xong câu chuyện của mình nên hãy để tôi đi. Rory Jackson hiện đang bị nhốt trong một viện tâm thần do tổ chức điều hành sau khi anh ta bị phát hiện đang cố gắng tự sát. Sau đây là tóm tắt lời kể của Jack, được kể lại bởi cố vấn chuyên về chấn thương đầu của anh ấy. Thật khó để hiểu được những gì Jack Paulson muốn truyền đạt trong nhiều tháng. Anh ấy mất khả năng nói, và phương tiện duy nhất chúng tôi có thể khiến anh ấy tương tác đó là nghệ thuật. Cụ thể là những bức vẽ bằng bút chì màu. Ban đầu không có dấu hiệu hay lý do nào cho những bức vẽ của anh ấy, nhưng một số người chăm sóc anh ấy cũng như tôi đã nhận thấy những nét liên quan trong các bức vẽ. Rõ ràng là Jack đã kể nhiều câu chuyện riêng biệt thông qua nhiều góc nhìn khác nhau bằng những bức vẽ của mình. Tôi đã xác nhận điều đó khi đọc qua bản tóm tắt của Robert Dulang. Về cơ bản, Jack đã vẽ ra toàn bộ những sự kiện đó, nhưng thông qua con mắt của Dane Samuel. Trên thực tế, ban đầu chúng tôi đã bỏ lỡ điều này vì anh ấy không vẽ chúng theo bất kỳ thứ tự nào cả. Chúng tôi đã xem qua tất cả các bản vẽ tương ứng với Dane và nhận thấy rằng anh ấy đã giấu những con số nhỏ ở đâu đó trong các bản vẽ để chúng tôi có thể sắp xếp chúng theo thứ tự. Jack dường như đã vẽ xong bức tranh cuối cùng của mình, vì ngay khi hoàn thành, anh ấy đã trả lại phần giấy còn thừa và bút chì của mình vào ngăn kéo và anh ta không còn lại gần chúng nữa. Bên cạnh Dane, chúng tôi còn có những bộ bản vẽ liên quan đến Jack và cả Ted Avery, cũng như một bộ hình ảnh khác có thể giúp làm sáng tỏ thực thể này. Tôi cũng sẽ chỉ tóm tắt những gì có thể suy đoán được từ các bản vẽ. Điều này sẽ dẫn đến các bản tóm tắt tuy khá ngắn nhưng vẫn đảm bảo đầy đủ các chi tiết. Câu chuyện của Ted. Các bức vẽ bắt đầu với việc cả đội đang được đưa tới căn nhà đó, với Ted đang nhìn Rory Jackson và các thành viên khác. Cuối cùng, sau khi đã phân công xong, theo lệnh, Ted tiến vào trong tầng hầm của ngôi nhà Villiers. Các bức vẽ cho thấy nơi này chứa đầy những giá áo lót, quần tây đen, mũ chóp cao cũ và mũ quả dừa. Mảnh giấy tiếp theo được tô màu đen hoàn toàn và tôi tin rằng đó là hình ảnh Ted bất tỉnh, giống như những bức vẽ theo góc nhìn từ những thành viên khác. Ted tỉnh dậy trong một nơi trông giống như một hầm mỏ. Trong bức vẽ có xe đẩy loại dùng trong mỏ và nhiều dây đèn khác nhau cũng được sử dụng trong các hầm mỏ. Ted lang thang trong các đường hầm một lúc và tôi nghĩ anh ấy đã sợ hãi điều gì đó vì hầu hết các bức vẽ đều cho thấy cánh tay và chân của Ted đang ở tư thế chạy nước rút. Anh ta đang chạy xuống một đường hầm dài, trong khi anh ta dường như nhìn sang một đường hầm khác, giao với đường mà anh ta đang chạy. Và tuy hơi khó nhìn nhưng chắc chắn đó là hình bóng của thực thể đó.
Cả Robert và Rory đều gọi nó là người đàn ông ở góc phòng, nên tôi cũng sẽ gọi nó như vậy. Ted hoặc là không để ý đến người đàn ông, hoặc là không phản ứng quá quyết liệt với hắn khi anh ta tiếp tục chạy thục mạng xuống đường hầm. Thực ra có rất nhiều bức vẽ về anh ấy chỉ chạy cho đến khi các cạnh của bức vẽ bắt đầu mờ dần và đen lại. Tôi tin rằng điều này cho thấy sự kiệt sức của Ted. Cuối cùng, Ted vấp phải một thanh ray xe đẩy và ngã. Khi anh ấy quay lại, có những sinh vật giống nhện đang ở rìa tầm nhìn của anh. Một trong số chúng có kích thước bằng một chiếc xe đẩy trong bản vẽ, nên tôi thực sự tin rằng Ted đang bị những sinh vật giống nhện to lớn đuổi theo. Anh ta cố gắng đứng dậy, nhưng con gần nhất đã tóm lấy chân anh ta và kéo anh xuống về phía đám sinh vật kia. Điều này khiến anh ấy bị những sinh vật đó giữ chặt tay chân, không thể trốn thoát. Người đàn ông ở góc có thể được thấy đang nhoài người ra khỏi một bên của đường hầm và đi về phía anh ấy. Người đàn ông tiến gần hơn đến Ted trong mỗi bức vẽ và cuối cùng hắn chạm vào bụng của anh. Ngay lúc đó, những sinh vật nhện kéo các chi của Ted cho đến khi chúng bị đứt toạc. Bộ bản vẽ này kết thúc với phần lớn các bức còn lại chỉ có độc duy nhất màu đen, chỉ có một hình vẽ nhỏ ở giữa, trông giống như một cái miệng đang cười nhếch mép. Câu chuyện của Jack. Các bức vẽ của Jack thực sự khác với các bộ bức vẽ của những thành viên khác vì anh ấy đeo tai nghe phát nhạc trong suốt cả nhiệm vụ. Vì một lý do nào đó, Jack nhớ chính xác những gì đang phát trong cuộc đụng độ của mình với thực thể và đã viết lời bài hát cùng một số nốt nhạc ở cuối mỗi bức vẽ của mình. Bây giờ, tôi không tin rằng bản thân lời bài hát là quan trọng, mà đúng hơn là anh ấy đã chọn viết chúng ra ngay từ đầu. Vì anh ấy không có bất kỳ thứ gì khác để viết. Tương tự như những người khác, sau khi được phân công, Jack đã tiến vào qua cửa trên tầng 2, và đó là một phòng ngủ nào đấy trong ngôi nhà Villiers. Jack nhìn thấy một chuyển động nhẹ ở cửa vào phòng và đã chĩa súng vào đó. Cùng lúc ấy, anh ta bất tỉnh. Phần tiếp theo trong các bức vẽ của Jack khá thú vị. Một số phần của bức vẽ có lẽ là một khu rừng tối tăm nào đó, trong khi những phần khác của cùng một bức vẽ sẽ là bên trong ngôi nhà Villiers. Để dễ hình dung, những bức vẽ từ đây với mỗi bức sẽ chia ra hai nửa. Một nửa sẽ là khung cảnh trong rừng và một nửa sẽ là bên trong ngôi nhà, và vẫn sẽ cùng lúc được thể hiện qua góc nhìn của Jack. Một điều cần lưu ý là khi cánh tay phải của Jack được thể hiện trong ngôi nhà, anh ấy vẫn cầm vũ khí, nhưng nó trống rỗng khi ở trong rừng, mặc dù cánh tay ở nửa phần trong rừng vẫn đang ở tư thế cầm súng. Cá nhân tôi nghĩ rằng Jack được cho là sẽ đến một khu rừng giống như những thành viên khác, được dịch chuyển đến những nơi khác, ngoại trừ việc âm nhạc liên tục phát ra trong tai anh, khiến anh ấy gắn chặt với ngôi nhà hoặc với thực tại ban đầu hoặc thứ gì đó đại loại vậy. Tôi không nghiên cứu các thực thể và cũng không có hứng thú với mấy thứ đó. Jack đi lang thang qua ngôi nhà lai giữa rừng cho đến khi anh ta đến tầng hầm của ngôi nhà, đồng thời là rễ của một cái cây khổng lồ. Anh ta dường như lục lọi khắp các giá đỡ một cách nhanh chóng, với khẩu súng luôn chĩa về phía trước. Trong các khu rừng, có những con mắt đáng sợ xuất hiện xung quanh anh ấy. Jack nhận thấy người đàn ông ở góc tầng hầm đang nhìn chằm chằm vào anh với đôi mắt khác hoàn toàn với những bức ảnh trước đó. Hắn đang tức giận. Trong rừng, một cánh tay có móng vuốt nào đó được nhìn thấy đang vươn ra khỏi bóng tối và với tới Jack. Jack nhắm súng vào người đàn ông và bắn về phía anh ta. Người đàn ông biến mất khỏi đó, để lại một vài vệt máu. Jack lúc này được nhìn thấy đang chạy lên cầu thang với nhiều bàn tay hơn đang cố túm lấy anh ở phía rừng. Anh ta lên tầng 1 và có vẻ như đang nhìn xung quanh. Đôi bàn tay trong khu rừng có vẻ mong manh và run rẩy, trông khá yếu ớt. Jack dường như bước thêm vài bước nữa trước khi ngã gục. Khi Jack tỉnh dậy, có một số người lính ở xung quanh anh ấy và anh tháo tai nghe của mình ra, kết thúc lời bài hát. Những bức vẽ còn lại chỉ liên gian đến khoảng thời gian mà anh ở phòng khám này. Sau đây là bộ bản vẽ khác. Bộ bản vẽ này gồm 5 bức tranh giúp tôi hiểu thêm đôi chút về người đàn ông ở góc phòng. Bức vẽ đầu tiên là phòng khách của ngôi nhà Villiers với Robert và Dane nằm trên mặt đất. Người đàn ông ở góc phòng trong bức tranh đang bóp cổ Dane, đầu hắn ta quay thẳng về phía người đang xem bức vẽ. Bức vẽ thứ hai là về nhà bếp.
Rory nằm dài gần cửa sau và người đàn ông ở góc phòng có thể được nhìn thấy đang nhoài người ra từ phía sau tủ lạnh. Một lần nữa nhìn chằm chằm vào người đang xem bức vẽ. Bức vẽ thứ ba là ở tầng hầm. Bức vẽ cho thấy Ted bị người đàn ông ở góc phòng xé toạc chân trong khi hắn ta nhìn chằm chằm vào người xem. Bức vẽ thứ tư là ở phòng ngủ. Jack được nhìn thấy đang vật lộn để đứng dậy. Và người đàn ông ở góc phòng có thể được nhìn thấy trong gương đang nhìn Jack một cách giận dữ. Bức vẽ cuối cùng mà Jack vẽ là ở chính tòa nhà này. Đó là bức vẽ Jack ngồi ở cái bàn nơi anh ấy vẽ hầu hết những bức này, và tôi đang nghiêng người qua vai anh ấy để xem. Có lẽ bối cảnh là khoảng 3 tháng trở lại đây. Bên ngoài cửa sổ, ở xa một chút là người đàn ông ở góc phòng đang nhìn chằm chằm vào. Tôi ngay lập tức từ chức và chuyển đi nơi khác. Tôi khuyên các anh nên đưa ra các biện pháp ngăn chặn tốt hơn cho thực thể này, vì tôi tin rằng nó đã lừa các anh, nghĩ rằng nó đã bị ngăn chặn và đang bị quản thúc. Phân tích cuối cùng của tôi về tất cả những điều này là thực thể này dường như dịch chuyển ý thức của mọi người đến các cõi khác và sau đó tấn công cơ thể vật lý của họ để giết họ. Tuy nhiên, tôi không phải là chuyên gia về những thứ này, nên tôi sẽ để các anh nghiên cứu thêm. Chỉ cần làm ơn hãy giam giữ hắn thật nghiêm ngặt, vì Jack và vì tôi. Jack và cố vấn của anh ấy hiện đã mất tích. Các biện pháp an ninh tốt hơn đã được áp dụng xung quanh. Đối tượng 695, mặc dù chúng tôi có bằng chứng cho thấy nó đã bị giam giữ kể từ khi chúng tôi di rời ngôi nhà Villy. Hồ sơ vụ án đã đóng, lại là tôi, chủ thớt đây. Tôi đang đăng hồ sơ vụ án này từ căn hộ mới của tôi, cũng là hồ sơ đầu tiên mà tôi đăng kể từ khi chuyển đến đây. Tuyệt vời. Tuy nhiên, giờ tôi đang sống ở một nơi ở mới xa quê hương. Tôi thực sự không có nhiều điều để bình luận về hồ sơ vụ án lần này. Có vẻ như đó là tiêu chuẩn của tổ chức 440. Mặc dù bây giờ tôi tin rằng không phải 100% những người trong cái tổ chức này đều là xấu xa và độc ác. Không có gì mới về Tattle. Hãy nhớ rằng hồ sơ số 9 có thể sẽ là lần cuối cùng để có thể đặt câu hỏi cho Tattle trong phần hỏi và đáp của cậu ấy. Tôi cũng sẽ trả lời bất kỳ câu hỏi nào có liên quan mà tôi có thể trả lời trong phần bình luận bên dưới. Vì vậy, như mọi khi, hãy giữ an toàn nhé. No sleep. Peace out.